Giờ khóc giờ cười, đang cắt tóc cho khách, chị vợ nói một câu thôi mà khiến anh chồng không dám về nhà, thôi thì ngủ ở quán cho chắc. Làm xong khách này coi đóng cửa sớm về bạn nói chuyện chút lên. Vụ gì vậy? Lo, thấy lo. Vụ gì vậy? Nghe rồi. Chồng còn khách mà, còn 2-3 khách lận. Người ta hẹn làm khuya mà. Còn 2-3 khách lận. Chưa có về được.